chương trình tiếng thơ. Mời các bạn đến với chùm thơ số 4, Ngẫu Vịnh Của Ta Nơi Miền Biển Đảo, sáng tác của tác giả Sa La Liên Nguyễn. Mọi điều thấy có mà không, nhân gian từ bi khó biết lòng. Lặng lặng mà nghe sư thuyết pháp, sấm vang chẳng thấy bóng thần long. Trên trời mây trắng nhẹ phiêu diêu, lạ lướt bay như dải lụa chiều. Chim hót đâu đây như tiếng nhạc, tâm không trí nhẹ cảnh cô liêu. Non cao mây quấn bởi thiên nhiên, quyện với mây xanh đẹp dịu hiền. Chiều xuống điệp trùng thêm quanh quê, gió lành thổi lộng mãi triền miên. Lặng nhìn thấy tròn cảnh am mây, quyến luyến rời chân khỏi chốn này. Kiếp trước ta là ai đó gì, đời này lưu lạc đến thấy rằng hiểu được ý cao siêu, chẳng thích khoa ngôn lý luận nhiều. Đến lúc trí suy và lẫn lộn, nói rồi làm có được bao. Trên đời ngày năm chuyện đua tranh, bởi tánh người ta thật chẳng lành. Thấy rõ hơn thua cùng biến đổi, mịt mờ huyễn lợi với hư danh. Xem kìa mặt nước màu ngân, đã nghĩ ra gần chuyện thế nhân. Đủ cảnh trên đời bao nỗi khổ, lặng nhìn mà cảm thấy bâng khuâng. Thôi thì mọi chuyện rất mù khơi, chỉ ước làm người biết thức thời. Sống thật hiền lành cho an lạc, thanh bình hạnh phúc